Chào các bạn nha. Hôm nay mình lại tiếp tục một hành trình làm mổ bụng những món đồ điện tử quen thuộc trong nhà, nơi mà những thiết bị tưởng chừng đã cũ, đã hư hoặc là chuẩn bị vứt đi lại chứa toàn những cái món linh kiện cực kỳ giá trị cho dân DIY. Thì nhân vật chính của video ngày hôm nay là một cái chiếc máy xay cà phê inox. Nhìn thì nó nhỏ gọn đơn giản gì đó, nhưng mà bên trong thật sự là cả một kho báu. Nhiều người dùng nó mỗi ngày chỉ để xay cà phê, xay tiêu, vân vân. Nhưng mà ít ai biết rằng trong này ẩn chứa một cái motor chạy điện 220V cực kỳ mạnh mẽ và vô cùng bền. Cái loại motor này tận dụng lại thì chế được rất là nhiều món, như là máy mài mini nè, quạt gió nè, máy bơm nhỏ nè, thậm chí làm thử nghiệm cơ khí cũng ngon lành cành đào. Và đó cũng chính là cái lý do khiến mình phải tháo nó ra xem cấu tạo bên trong nó ra sao, motor còn tốt không, và có những cái linh kiện nào có thể tái chế. Thì trong cái video này mình sẽ tháo toàn bộ cái máy xay inox này ra, xem nguyên lý hoạt động ở bên trong nó, lấy ra một cái motor 220V, trục, bạc đạn, công tắc, dây điện, tất cả những món cực kỳ hữu ích để chuẩn bị cho cái video tiếp theo, nơi mình sẽ biến cái motor này thành một cái công cụ, dụng cụ DIY mới hoàn toàn. Càng mở mấy cái món đồ gia dụng như vậy là mình càng rất là bất ngờ, bởi vì bên trong mỗi thứ đều có những cái bộ phận có thể tận dụng lại, giúp tiết kiệm tiền, tiết kiệm rác thải, và quan trọng là mang lại cảm giác sáng tạo cực đã. Nếu bạn là người thích khám phá món đồ điện, thích mày mò tái chế linh kiện, hoặc đơn giản là muốn biết bên trong cái thiết bị nhà mình trông thế nào, thì nhớ đăng ký kênh ngay nha. Vì ở những video sau mình sẽ còn tháo nhiều món độc lạ hơn nữa, và chắc chắn bạn xem là ghiền luôn. Thiệt đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ bấm đăng ký để không bỏ lỡ dự án kế tiếp của mình nha.